Cảm ơn các khán giả của chương trình Vietnam Innovators đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, là host của chương trình. Và chúng ta rất vinh hạnh có được sự tham dự của một khách mời vô cùng đặc biệt. Đó là chị Nguyễn Thị Minh Giang, partner trong mảng talent và culture, tức là mảng về nhân tài và văn hóa tại Mekong Capital. Mình có biết chị Minh Giang trong một thời gian gần đây, và trong cái hành trình mình làm chương trình Vietnam Innovators thì mình phát hiện ra là rất nhiều những nhà lãnh đạo doanh nghiệp họ đều nói rằng innovation, tức là sự đổi mới sáng tạo, thì thường bắt đầu từ con người. Và mình nghĩ tới muốn tìm tới một chuyên gia nào đó về mặt con người, về mặt văn hóa, về mặt nhân tài, thì mình nghĩ ngay tới chị Minh Giang. Tại vì mình có biết chị Giang trong những chương trình trước đây, trong những lần làm việc trước đây, và nghe được những chia sẻ của chị Giang rất là thú vị về văn hóa các doanh nghiệp. Cũng bật mí với các khán giả một chút, đó là chị Giang đã có 30.000 giờ làm việc chuyên nghiệp trong lĩnh vực về nhân sự, về văn hóa và con người. Và cảm ơn chị Giang đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay ạ. Cảm ơn Ruby, cảm ơn team Vietcetera đã mời Minh Giang. Chị Giang có thể chia sẻ thêm một chút về bản thân mình cũng như về Mekong Capital được không? Minh Giang thì làm việc, chị làm ở Mekong Capital đến nay là 11 năm. Và thực ra là cái hành trình vào Mekong Capital thì ban đầu mình nghĩ rằng là mình vào Mekong Capital chắc là để làm tuyển dụng thôi. Nhưng mà sau đó với cái sự mà phát triển của các công ty, cũng như là cái việc mà Mekong Capital liên tục đổi mới và sáng tạo trong cái việc làm sao để mình có thể tạo ra giá trị cho các công ty của mình, thì càng ngày thì cái gọi là cái scope of work, cái công việc của mình nó càng mở rộng ra. Ban đầu là tuyển dụng, sau đó là tổ chức đào tạo, rồi sau đó là tư vấn về văn hóa doanh nghiệp, rồi hiện tại giờ là ôm luôn gọi là đứng lớp cũng như là làm huấn luyện viên, làm coach cho các cái lãnh đạo mà trong cái danh mục đầu tư của Mekong. Thì hành trình 11 năm nó bắt đầu từ đấy. Cho em hỏi một chút về title của chị Giang. Bởi vì là thường thì mọi người hay gọi cái lĩnh vực mình làm về con người gọi là lĩnh vực HR hoặc là nhân sự. Ở Mekong Capital thì title của chị Giang tên là partner, tức là đối tác quản trị, đúng không ạ? Về mảng talent, về mặt nhân tài và culture. Thì tại sao nó có một cái tên đặc biệt như vậy cho nhiệm vụ của chị ạ? Thực ra là mọi người sẽ thấy là ở các công ty thì có giám đốc nhân sự, đúng không? Thực ra là công việc của Giang thì nó cũng làm về con người và làm về nhân tài và văn hóa doanh nghiệp. Và có một cái điều là trước giờ trong các cái lần trước Giang trả lời phỏng vấn thì Giang cũng nói là ở Mekong mình không coi là con người, human là resource. Mình không coi cái con người là resource, mà mình coi rằng là con người của mình chính là những nhân tài. Và cái việc mà mình tập trung vào gọi là ưu tiên để mà phát triển nhân tài, phát triển con người và phát triển cái môi trường, đây là cái văn hóa mà để cho những cái nhân tài đó người ta có thể gọi là nở hoa, người ta có thể phát triển. Thì mình chỉ muốn tập trung vào hai cái đó là nhân tài và văn hóa. Còn cái chữ partner thì thật ra là ở Mekong thì gọi là cái vị trí đó là cái vị trí tạm gọi là cao nhất trong cái gọi là từ director, giám đốc rồi lên partner. Nhưng mà Giang rất là thích cái câu mà Ruby vừa mới chia sẻ là partner nó là đối tác. Và Giang nhận rằng là Giang rất là may mắn và vinh hạnh cho đến ngày hôm nay được 11 năm là đối tác về nhân tài và văn hóa cho Mekong, cũng như là cái người là cái đối tác tin cậy về nhân tài và văn hóa cho các công ty trong danh mục đầu tư của mình. Em thấy là nhiều người đi làm sau 11 năm làm một công ty sẽ chán, đúng không ạ? Sẽ muốn nhảy sang một công việc mới. Điều gì khiến cho chị Giang ở lại với Mekong trong tới tận 11 năm lận? Cái này là Giang nghĩ là một phần lớn ở đây mà Giang nghĩ là Giang phải đưa credit đó, và là đưa cái gọi là đưa cái sự ghi nhận này là cho đội ngũ lãnh đạo của Mekong, là họ là những con người mà đã cam kết với những cái điều mà nó rất là lớn. Và bởi vì họ cam kết những cái điều rất là lớn ở đây, mà cụ thể là mình mục tiêu của gọi là cái sứ mệnh của Mekong Capital là mình tạo ra những cái sự đột phá, những cái sự phồn thịnh và cái sự viên mãn cho tất cả những cái người mà có liên quan với mình. Thì với cái cam kết và với cái mục tiêu lớn như thế và sứ mệnh như thế, thì đội ngũ lãnh đạo của Mekong luôn tạo ra cái không gian mà để cho nhân viên ở đấy họ có cái cơ hội để mà người ta làm mới bản thân mình. Họ được có cơ hội mà được thử thách hàng ngày để làm những công việc mới, để làm những cái hành động mới, để gọi là thay đổi và chuyển hóa bản thân mình. Thì Giang nghĩ là nếu mà trong một cái môi trường mà cái người lãnh đạo và từ trên xuống dưới mà đã đồng lòng và cam kết để mà tạo ra một cái môi trường như vậy, thì không riêng gì Giang mà Giang nghĩ bất kỳ ai
là cái người mà nhân viên và đi làm thì họ cũng sẽ sẵn lòng để chọn lựa và gắn bó lâu với Mekong, hay là gắn bó lâu với một công ty? Nghe có vẻ như một công việc rất là thú vị. Bản thân Ruby em nghĩ là đi làm em cũng rất là yêu thích những công việc nào mà cho mình cơ hội để mình tiếp tục mình phát triển và làm mới bản thân, học những điều mới, đối diện với những thử thách mới, và bởi vì những thử thách đấy nó khiến cho mình trở thành người có năng lực hơn, hoặc là sống cảm thấy viên mãn hơn, thấy công việc của mình ý nghĩa hơn. Thế thì thực ra là chị Giang vừa nói chuyện tới cái tầm nhìn và sứ mệnh rất là lớn của Mekong là một quỹ đầu tư. Cũng có thể là một số khán giả của chương trình Vietnam Innovator chưa biết cái sự khác biệt giữa triết lý đầu tư của Mekong Capital với các quỹ đầu tư khác, thì chị Giang có thể chia sẻ thêm một chút về triết lý đầu tư của Mekong Capital không? Thực ra là em có nghe một cái tin đồn như thế này, chị Giang có thể giải cho em này, là em có nghe là Mekong Capital sẽ chỉ đầu tư vào những công ty nào mà họ rất là chú trọng về mặt con người và văn hóa. Thì tại sao lại như vậy? Nếu mà nó là đúng thì tại sao lại như vậy? Cái này là một sự lựa chọn đó Ruby. Tại Giang nghĩ rằng là ở Mekong Capital thì cái triết lý đầu tư của Mekong Capital, mình tin vào một cái triết lý là đằng sau cái sự thành công về con số hay là những cái kết quả đột phá chính là con người và văn hóa. Con người ở đây là những cái nhân viên, những người lãnh đạo làm ở trong công ty đấy. Còn văn hóa đó là cái cách thức mà mọi người đang phối hợp làm việc và giao tiếp với nhau. Và nếu như mà Ruby đặt lại cái câu hỏi, trả lời lại cái câu hỏi của Ruby là cái chuyện này nó khác với các quỹ khác. Giang không biết các quỹ khác làm gì thì Giang cũng không biết. Nhưng mà thật ra là Giang biết là Mekong Capital mình luôn trăn trở và mình luôn gọi là làm mới và luôn đi tìm cái câu trả lời là làm sao để mình có thể tạo ra giá trị tốt hơn cho các doanh nghiệp, làm sao để có thể mà mình có thể đối tác và đồng hành với họ để mà giúp họ đạt được những cái tầm nhìn. Thì cái triết lý đầu tư của Mekong Capital là đầu tư mà lấy tầm nhìn làm định hướng, nghĩa là bắt đầu từ cái mục tiêu và cái cam kết đột phá. Thì mình và những cái người họ dám cam kết về chuyện đấy, và cái chuyện mà người ta dám chơi một cái cuộc chơi lớn. Và bây giờ liệu mà họ sẵn lòng là họ chuyển hóa bản thân họ hay không, thì sự lựa chọn của Mekong thôi. Mình tin rằng là đấy là một cái sự lựa chọn mà đến giờ phút này đã tạo ra những cái doanh nghiệp mà như là Thế Giới Di Động, hay là Vàng Bạc Đá Quý Phú Nhuận, hay là những cái khoản đầu tư gần đây như là Ruby cũng có biết, ví dụ như F88, Pizza4P, Pharmacity, Yola. Thì tất cả những cái nhà lãnh đạo này họ đều có chung một cái điểm chung và là cái điểm chung đó nó đã gắn kết và đã trao cho cái Mekong Capital cái cơ hội vinh hạnh để làm đối tác với họ. Đó là đều là những nhà lãnh đạo cam kết những mục tiêu rất là lớn, và họ đều sẵn lòng để mà họ chuyển hóa bản thân của họ. Công nhận là khi mà em nhìn vào portfolio là danh mục đầu tư của Mekong thì thực sự rất là ngưỡng mộ, bởi vì những doanh nghiệp trong đó, giống như chị Giang vừa nói tới, P&G này, Pizza4P này, Pharmacity, Yola, rồi cả Thế Di Động, là những cái doanh nghiệp mà tạo ra một cái dấu ấn rất là mạnh mẽ, rất là lớn trong thị trường Việt Nam. Nó không chỉ đơn thuần là một doanh nghiệp startup nữa, mà những doanh nghiệp họ đã qua rất nhiều giai đoạn và họ tạo ra một cái sự thay đổi trong thị trường, trong cái ngành mà họ làm việc. Ví dụ như là Pharmacity này thay đổi hẳn cái ngành bán thuốc lẻ, đúng không chị? Rồi Pizza4P là nhà hàng yêu thích của em. Một tuần em tới đấy mấy lần. Và em rất thích cái triết lý của họ về bringing happiness, là tạo ra sự happiness, tạo ra niềm hạnh phúc cho không chỉ khách hàng mà cho cả những con người làm việc trong tổ chức đó nữa. Và gần đây em thấy là Pizza4P cũng có tuyển dụng vị trí gọi là Chief Happiness Officer, tức là gọi là giám đốc về mảng hạnh phúc. Chief Peace Officer. Chief Peace Officer tức là giám đốc điều hành về mảng nghĩa là chỉ lo về cái sự bình an cho tất cả nhân viên và mọi người. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ lấy câu chuyện của Pizza4P là một cái ví dụ nữa ạ. Thì chị có thể share một chút cái lịch sử tại sao Pizza4P lại có được một cái triết lý về con người và văn hóa sâu sắc và nó phản ánh một cách rõ ràng như vậy trong cái mô hình kinh doanh của họ không? Giang ước gì là nếu mà có cơ hội thì Ruby sẽ gặp và trực tiếp hai anh chị là Masuko và Sunny, thì mình sẽ lắng nghe được cái câu chuyện trực tiếp từ hai anh chị này. Tuy nhiên từ cái góc nhìn của Giang thôi. Giang đã có kinh nghiệm và đã làm việc với lại Pizza4P đến giờ phút này là từ lúc mà Mekong Capital đầu tư đến nay là cũng gần hơn 3 năm hơn rồi ha. 3 năm làm việc với Pizza4P. Thì nếu như mọi người nhìn vào, mọi người bảo là chắc có thể là cái ông Mekong Capital này ông tự nhiên đi đầu tư vào các công ty mà có cái tầm nhìn lớn như vậy, sao không lo đầu tư vào những công ty mà có giống như là chỉ số là 3 năm 5 năm nữa đạt 10 triệu đô hay là 100 triệu đô rồi đi. Thực ra không phải.
Tại vì như là khi mà Mekong Capital làm việc và là đối tác của Pizza4P thì cái mục tiêu của họ là make the world smile for peace, là làm cho cả thế giới này họ cười và họ được trải nghiệm cái sự bình an. Và Ruby cứ thử tưởng tượng nếu như mà cái tầm nhìn đó mà nó được hiện thực hóa, có nghĩa là bất kỳ ở nơi đâu mà Pizza4P hiện diện thì cái người khách hàng khi người ta họ tới họ ăn và họ trải nghiệm ở nhà hàng của Pizza4P, họ đều trải nghiệm cái chuyện peace, chuyện bình an, và trải nghiệm cái sự hạnh phúc nữa, thì chuyện gì nó sẽ xảy ra? Giang đang đặt lại cái câu hỏi, nếu như mà đến một ngày mà ở bất kỳ nơi đâu mà Pizza4P hiện diện và đều có thể đem lại cái peace và bình an cho tất cả mọi cái khách hàng như vậy, thì Giang tin chắc rằng lúc đó bên cạnh cái việc người ta hiện thực hóa được cái tầm nhìn, nhưng mà cái việc mà đạt được cái con số 100 triệu đô hay là financial hay là con số gì đấy thì nó là một cái điều rất là dễ dàng. Cho nên cái này là Giang cũng có muốn có cơ hội để mà Giang làm rõ là không phải là nếu như mọi người cứ nghe rồi xong mọi người bảo là tại làm chắc là làm cái thứ tào lao hay là lại treo trên tường. Nhưng mà không, đây thật sự em là với Pizza4P không phải treo trên tường. Yeah. Mình tới ăn ở đấy mình cảm nhận được từ cái chất lượng, từ cái lúc mình bước vào trong nhà hàng, cái sự welcome chào đón, cho tới lúc mình ra khỏi nhà hàng, cái sự gọi là chăm sóc cho cái người thì tất ăn. cả mọi thứ đều xoay quanh cái việc mà họ hiện thực hóa cái tầm nhìn của họ, họ hiện thực hóa cái sứ mệnh của họ là đem lại cái trải nghiệm bình an và hạnh phúc và vui vẻ cho mỗi cái người khách hàng hay là mỗi cái người nhân viên. Nó tương tự như vậy, như Giang nói về cái câu chuyện như là của bên Thế giới di động đi. Cái tầm nhìn của họ, Giang nhớ là năm 2010 người ta đã tuyên bố đến năm 2013 là họ là giống như là một cái công ty mà bán lẻ mà có cái dịch vụ khách hàng tốt nhất. Trong cái tầm nhìn của họ nó không có cái con số cụ thể là bao nhiêu triệu đô, bao nhiêu doanh thu, nhưng khi mà họ trở thành một cái công ty mà bán lẻ mà có cái dịch vụ khách hàng tốt nhất Việt Nam rồi, thì Giang nghĩ rằng là những cái con số về financial đương nhiên là nó sẽ đi theo. Và đương nhiên là mình đều có cái đo lường hết, chứ không phải là chỉ có gọi là một cái câu hay là một cái statement hay là một cái lời tuyên bố ra, mà nó phải đo lường. Giang đo lường bằng cái việc giống như là bây giờ là Pizza4P đi, thì họ sẽ phải có những cái chỉ số đo lường để làm sao mà mình biết rằng là hàng ngày, hàng tháng, hàng năm mình đang on track, mình đang đi đúng với cái tầm nhìn của mình, là đang hiện thực hóa cái việc rằng là tạo ra cái sự bình an và hạnh phúc cho khách hàng, thì đều được đo lường hết. Dạ. Chị Giang nói cái câu chuyện này đúng là cái phần tò mò mà em muốn hỏi tiếp theo, bởi vì công ty nào cũng có một tầm nhìn rất là tốt. Bất kể một lãnh đạo doanh nghiệp nào, khi mà họ lãnh đạo một doanh nghiệp, hầu như là họ đều có một cái tầm nhìn, họ mong muốn cho nhân viên của họ có một cuộc sống tốt đẹp hơn, cho khách hàng của họ có dịch vụ tốt hơn. Tuy nhiên mà để biến một cái tầm nhìn rất là vĩ đại như vậy trở thành thực tế, cái mà hàng ngày mỗi một người mà họ thực hiện trong công việc của họ giống như Pizza4P, thì thực sự là một cái chặng đường nó khá là gian nan và vất vả. Mà chị Giang có nói là thực ra có đo lường hết. Thế thì chị có thể chia sẻ một cái case study của maybe của Pizza4P hoặc là của công ty nào đó trong Mekong Capital mà họ có thể định lượng được từ cái tầm nhìn đó trở thành những cái việc mà họ thực hiện hàng tháng, hàng tuần, hàng ngày được không ạ? Để Giang đưa ra một cái case cụ thể hơn, đó là Mekong Capital đi ha. Tại vì Giang nghĩ là các công ty khác thì Giang đều có cái thông tin, nhưng mà để mà cho chi tiết và rõ hơn thì những cái như Mekong Capital. Rồi, Mekong Capital mình bắt đầu bằng một cái sứ mệnh và cái mục tiêu, đó là mình gọi là kiến tạo cái ngành, gọi là kiến tạo lại cái ngành PE. Yeah. PE là private equity. Private equity, đầu tư vào các công ty cổ phần trên niêm yết và tạo ra cái sự đột phá, sự phồn thịnh và sự viên mãn. Đó là cái sứ mệnh và là cái mục tiêu tại sao mà Mekong Capital ra đời, tại sao Mekong Capital hiện diện trong cõi đời này. Và đến cái tầm nhìn là năm 2025. Thì năm 2025 thì cái bức tranh mà Mekong Capital muốn thấy ở đây vào năm 2025, vào ngày 31 tháng 12 năm 2025, toàn bộ đội ngũ Mekong Capital họ sẽ cùng nhau, họ ăn mừng cái điều gì? Họ ăn mừng thì tụi Giang đã vẽ ra một cái bức tranh rất là rõ ràng và cụ thể. Hiện tại giờ là mình đang sống 2021, nhưng mà cái tâm thế và mọi người đi làm hàng ngày là đều hướng tất cả là làm sao để mà tập trung vào cái ngày 31 tháng 12 2025 mình sẽ ăn mừng cái điều đó để mà nó xảy ra. Em tò mò quá. Thì cụ thể hơn đó là cái vào ngày 31 tháng 12 2025 là Mekong Capital, lúc đó là mình đang gọi là từng thành viên ở Mekong Capital là cái hình mẫu sống cho những cái giá trị cốt lõi của mình, và mình đang tạo ra bằng cái việc mà mình áp dụng cũng như là mình triển khai và
áp dụng và triển khai cái mô hình mà đầu tư lấy tầm nhìn làm định hướng, thì mình đã giúp cho tất cả các công ty mà mình đầu tư đạt được tầm nhìn của họ. Và mình đo lường luôn, mình đo lường bằng cái cột mốc vào ngày 31 tháng 12 2025 đó, được đo lường rất là cụ thể, rằng là bằng cái việc gọi là mình đã thành công trong cái việc mà mình triển khai cũng như là mình áp dụng cũng như đồng hành với các công ty để mà đạt được tầm nhìn của họ, thì nó được đo lường như thế nào. Ví dụ đo lường bằng cái việc là Giang nói ví dụ thôi, ví dụ đo lường mà lúc đó là gọi là 100% các công ty đã đạt được tầm nhìn của họ. Và hiện tại giờ là 2020, 2021, 2022, tại vì cái tầm nhìn nó đưa ra vào năm 2017 thì mình đều track lại hàng năm hết. 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2025. Mình track hàng có những cái KPI, có những cái cột mốc milestone hàng năm, hàng tháng để mình biết rằng là mình có đang đi đúng cái tiến độ đó hay không. Hay là cái việc mà mình celebrate vào ngày 31 tháng 12 đó là toàn bộ đội ngũ Mekong Capital là cái hình mẫu sống cho cái giá trị cốt lõi của mình. Thì một trong cái tiêu chí mà mình đo lường đó là cái sự gọi là cái việc đo lường, một trong những cái tiêu chí đo lường đó là cái việc là cái người nhân viên ở Mekong Capital đến vào thời điểm đó thì mình có bao nhiêu là partner, bao nhiêu giám đốc, bao nhiêu tổng giám đốc, bao nhiêu gọi là trưởng phòng, vân vân, để mà mình đo lường cái việc là bằng cái việc họ thăng tiến như thế và họ ở cái level như thế, có nghĩa là họ đã là hình mẫu và họ đã có một cái quá trình. Mình đo lường bằng cái hành trình mà họ thăng tiến và phát triển trong sự nghiệp của họ, cả về mặt vật chất, cả về vật chất không phải vật chất mà tức là cả về mặt vị trí trong công việc, trách nhiệm trong công việc, lẫn cả về mặt mà họ cảm thấy happy, hạnh phúc như thế nào trong công việc ạ. Thì Giang đang đưa ra cái ví dụ là như thế, có nghĩa rằng là mình có một cái statement là vision rồi, nhưng mà mình phải rất là cụ thể là cái bức tranh nó trông như thế nào. Và cái bức tranh nó trông như thế nào đó thì mình lại được đo lường và được track theo từng năm, từng tháng và từng quý, để mà ngay lập tức hàng ngày mỗi người là đều có thể biết được rằng là mình có đang gian, giống như là mới ngày hôm qua hôm kia là bắt đầu là đã thấy là bo của Mekong, hội đồng quản trị bo của Mekong Capital là phải la lên bảo rằng là có vẻ như là mình đang cần phải đốc thúc cái tiến độ, gọi là để làm sao mà để build up, cái là xây dựng các bạn mà vừa mới vào Mekong thì có thể là 2 năm sau để các bạn có thể là trở thành deal leader, là có người phụ trách deal chính. Nghĩa là tụi Giang có thể track hàng ngày và giống như là hàng tháng để mà ngay lập tức mình thấy, chỉ cần thấy nó có một cái gọi là có một cái rủi ro là cái chuyện mình sẽ không đi đúng tiến độ, là ngay lập tức là mình sẽ phải nhào vào để mà mình đổi mới sáng tạo cách làm và con người liền. Bởi vì chị Giang vừa nói tới việc là đo lường, và cái việc đo lường này không phải theo phương pháp truyền thống là có khi mấy tháng mình đo một lần, có khi có nhiều công ty này cả năm mới đo một lần, mà việc đo lường nó diễn ra hàng ngày. Thì mà để có thể đo lường như vậy nó sẽ cần sự hỗ trợ của một cái hệ thống về công nghệ nào đó. Thì chị Giang có thể chia sẻ xem cái công cụ về công nghệ mà mình sử dụng để mình có thể đo lường được những cái chỉ số về mặt con người và văn hóa hàng ngày, và nó sống như số liệu sống, nghĩa là nó được update thường xuyên, nó real time. Thì có 2 câu hỏi của trong cái câu hỏi của Ruby là có 2 cái là về liên quan tới cái việc là mình đo lường chỉ số về con người và văn hóa. Và cái câu hỏi thứ 2 là liên quan đến công nghệ. Đúng rồi. Để làm mà mình hỗ trợ. Em đoán mò là như vậy, bởi vì em thấy là chị và Mekong Capital đo lường cái này số liệu rất là thường xuyên và đều đặn. Thì cái việc mà sử dụng những cái cách đo lường truyền thống như là kiểu mấy tháng mình gửi ra một cái survey gì đó là nó hoàn toàn lỗi thời rồi. Và sẽ có những công cụ về công nghệ cho nhân sự để mình có thể có cái sự đo lường đó, giống như mình đo nhịp tim sống của mình á, đúng không ạ? Thì nó là những công cụ như thế nào ạ? Cái việc mà ứng dụng công nghệ trong tất cả mọi thứ, trong cái việc mình đo lường về kinh doanh này nọ, trong việc đo lường về kinh doanh mình lắng nghe từng cái hơi thở của khách hàng, rồi cái gọi là cái kết quả kinh doanh, rồi inventory, rồi số hàng này nọ, thì tất cả cái đó thì thật ra là tất cả các công ty Mekong Capital luôn, tất cả các công ty trong danh mục đầu tư của Mekong Capital là đều chú trọng vào phát triển công nghệ. Nếu như mà Ruby mà tìm hiểu thêm về cái mô hình đầu tư lấy tầm nhìn làm định hướng, thì bên cạnh là Mekong Capital có một đội ngũ để hỗ trợ về nhân tài và văn hóa doanh nghiệp cho các công ty, thì bên mình còn có một cái đội ngũ là tư vấn và huấn luyện về digital transformation. 2 cái đó nó phải đi song song với nhau, chuyển đổi số. Tại vì là con người chuyển hóa về thay đổi về tư duy, nhưng mà phải cần có công cụ nữa thì người ta mới đi nhanh được. Chứ nếu mà 2 cái đó mà nó đi tách ra thì nó rất là kiểu như là anh có một cái iPhone rất là xịn sò, nhưng mà cái người dùng thì họ đang không có được
trang bị bởi cái tư duy, bởi cái nhận thức hay bởi cái hành động thì cái iPhone nó cũng trở thành vô nghĩa. Nhưng mà nếu như mà anh cứ phát triển về con người, về tư duy, về nhận thức, về hành động, nhưng mà cứ xài những cái điện thoại cũ, công cụ cũ thì nó lại cũng không có giúp họ đi nhanh được. Cho nên thật ra hai cái này nó vẫn đi song song với nhau và nó rất là bổ trợ cho nhau. Quay lại thì Mekong Capital có một cái đội ngũ là chuyên tư vấn và huấn luyện cho các công ty liên quan tới cái việc mà chuyển đổi số, digital transformation. Thì cụ thể là có 3 mảng mà Mekong Capital, cái team digital transformation đó họ sẽ làm việc trực tiếp với các công ty. Là cái thứ nhất là về BI, đó là xây dựng cái hệ thống BI dashboard rồi các kiểu. Và cái thứ hai nữa là tập trung vào tư vấn và huấn luyện cũng như là đồng hành với các công ty trong cái việc mà customer experience, là trải nghiệm khách hàng. Bây giờ mình xây dựng cái hành trình trải nghiệm khách hàng ra sao, rồi vân vân, ở mỗi cái touch point nó như thế nào, mỗi cái điểm chạm thì như thế nào, đó là customer experience. Và cái đội ngũ này là cũng lo luôn về digital marketing. Và cái bạn mà head gọi là đó thì sẽ lo, gọi là mình gọi là bạn giám đốc về digital transformation, về chuyển đổi số, thì bạn cũng sẽ gọi là lãnh đạo cái đội ngũ này để mà làm việc với các công ty. Thì hiện tại giờ thú thật với lại Ruby là tất cả những cái thông tin mà về cần thiết về cho làm việc về kinh doanh này nọ thì digital transformation các bạn đang làm rất là tốt. Nó đều đang các công ty. Ruby có thể tưởng tượng mà vào Phật Mai City là giống như mình đang vào một cái trạm không gian spaceship vậy đó, một cái tàu vũ trụ không gian. Toàn ở ngay các phòng ban là họ đều có những cái tivi mà để mà nó nhảy số hàng ngày hàng giờ luôn. Hàng ngày hàng giờ cho từng cái gọi là phòng ban. Còn liên quan tới gọi là mình đo lường và chỉ số về con người thì thật ra là hiện tại giờ mình chưa có nhiều những cái công cụ để mà có thể mà mình đo lường chỉ số hàng giờ như thế. Nhưng mà mình vẫn đo lường hàng quý hoặc là hàng em tháng. tưởng tượng thì thực ra đo lường các chỉ số con người cũng giống như đo lường các chỉ số về trải nghiệm khách hàng. Thì nếu như mình đối xử với con người của trong đội ngũ mình cũng là một khách hàng, là khách hàng nội bộ, thì mình đo lường những trải nghiệm của họ tại những cái touch point, những điểm chạm. Sau đó mình mình kết hợp tất cả những data đó lại, và nếu mình có đội ngũ có cái khả năng phân tích số tốt thì từ đấy họ có thể tìm ra được rất là nhiều những cái insights về văn hóa hay là về độ satisfaction, tức là độ hài lòng của nhân sự trong công ty. Đúng rồi. Em tưởng tượng như vậy. Nhưng mà Ruby hoàn toàn tưởng tượng chính xác. Thực ra là như bên Giang vẫn là 6 tháng một lần, ít nhất là 6 tháng một lần là đều đo lường cái trải nghiệm của nhân viên, cái sự gắn kết của nhân viên. Rồi mình đo lường qua những cái con số về 360 độ, mình đánh giá để mình coi thử là những cái người leader, người ta đang có là hình mẫu của những cái giá trị cốt lõi, những cái hành vi mà mình muốn hay không. Thì nó luôn liên tục đo lường bằng cách như thế để mà cho mọi người biết rằng là mình đang ở đâu. Và thế thì chị Giang cũng vừa nói tới là các leader là những cái người mà đầu tiên dẫn lối một cái doanh nghiệp, và họ thường xuyên phải làm mới bản thân mình. Thực ra em có nghe câu chuyện của chị Giang nói cũng khá là nhiều lần là leader luôn luôn phải người làm mới bản thân mình thì doanh nghiệp mới phát triển được. Thế thì chị Giang có thể chia sẻ một vài câu chuyện về cách mà chị Giang cùng với đội ngũ talent và culture ở Mekong Capital đã làm việc với các lãnh đạo doanh nghiệp để giúp cho họ làm mới chính bản thân mình, làm mới chính đội lãnh đạo của mình để biến cái tầm nhìn rất là lớn của họ trở thành hiện thực, được không ạ? Nếu mà nói về văn hóa doanh nghiệp và nhà lãnh đạo nha, nó thật ra là nó giống như là mình đang nói một cái bàn tay vậy đó, mặt trên của bàn tay và mặt dưới của bàn tay, cho nên hai cái đó nó đi song song với nhau. Cho nên là văn hóa doanh nghiệp là thường, không phải là thường luôn, mà luôn luôn bị ảnh hưởng bởi cái người leader và bởi người lãnh đạo. Thì Giang có rất là nhiều các CEO và các founder của các công ty của Mekong Capital đầu tư vào. Thì ngay từ đầu, lúc mà mình trong cái phần mà gọi là trong cái phần mình thẩm định hay là mình dạm hỏi nhau để mình tìm hiểu là mình có thể làm việc được với nhau hay không, thì Mekong Capital luôn làm rõ và cố gắng để làm rõ và để mà mình đánh giá thử là cái người founder và người CEO đó liệu là những cái con người mà họ sẵn lòng, họ cởi mở và họ gọi là họ sẵn lòng để mà họ luôn làm mới bản thân mình hay không. Tại vì cái việc mà để mà đạt được một cái mục tiêu mới, một cái kết quả mới thì nó lại đòi hỏi là con người anh phải mới, con người anh phải khác. Chứ nếu như mà anh đã muốn đạt được một cái mục tiêu mới mà con người của anh thì nó vẫn y chang như cũ, anh vẫn không thích giao quyền cho ai, anh vẫn thích rằng là mọi thứ nó phải thông qua anh để anh ký anh tá, thì làm sao mà anh có thể đưa cái công ty đó trở thành một cái công ty mà gọi là
triệu đô hay là tỷ đô được. Tại vì nếu mà triệu đô tỷ đô làm sao anh làm được mình, anh phải làm với nhiều người. Thì cái hành trình mà tất cả các nhà CEO và nhà founder mà đã trải qua khi mà làm việc với Mekong Capital thì cũng trong một số bài báo như bạn Phùng Anh Tuấn, CEO founder F88 nói là cái giai đoạn mà khó khăn nhất, không phải khó khăn nhất mà là thử thách nhất đối với bạn, đó là khi Mekong Capital bắt đầu đầu tư vào thì bắt đầu là tự bản thân bạn sẽ phải luôn liên tục và luôn gọi là mình phải suy nghĩ thử là bản thân mình là ai và mình cần phải thực hành cái sự lãnh đạo đó đối với đội ngũ của mình là như thế nào. Mình không thể nào mà mình cứ gọi là ép buộc hay là phán xuống hay là chỉ một đường là tất cả mọi người đi theo nữa, mà lúc đó nó đã đông rồi, rất là nhiều người rồi, mình lại tuyển những người giỏi về thì mình phải làm mới mình chứ. Bây giờ mình đâu có thể nào mà mình ép buộc người ta, mà lúc đó sẽ phải là đòi hỏi cái sự lôi cuốn, cái sự truyền cảm hứng. Thì lúc đó lại một lần nữa là các bạn lại phải lại học, phải tự khám phá ra để mà mình bỏ đi những cái công thức thành công, những cái công thức chiến thắng của mình, những cái công thức mà nó đã giúp mình thành công hồi xưa. Cái đó là cái khó đấy. Ví dụ như là mình biết nó thất bại thì mình có thể bỏ, nhưng mà mình làm cái gì đấy mà giúp cho mình thành công rồi mà bỏ cái công thức thành công đó, bỏ thói quen thành công cũ đó, em nghĩ là một cái việc mà đòi hỏi một cái sự đấu tranh, một phần đấu tranh và một phần nghị lực và cái tư duy mở rất là lớn, đúng không ạ? Thực ra cái từ bỏ đây để Giang làm rõ nó chính xác. Bỏ đây không phải là bỏ luôn, nhưng mà có nghĩa là mình không có bị giới hạn, mình không có bị cái công thức thành công cũ đó. Cái mô thức cũ đó nó làm giới hạn bản thân mình. Giống như Giang nói là có một số các công ty khi mà hồi xưa họ chỉ có gọi là mấy trăm nhân viên, và cái việc mà gọi là tất cả mọi thứ là đều thông qua một mình cái chị CEO và cái người CEO và người founder đó ký hết tất cả mọi thứ, và nó đã run đến gọi là nó đã hoạt động và đến giờ phút này. Nhưng nếu như mà cái mục tiêu của cái công ty đó mà người ta muốn đạt được đột phá mà để mà gọi là trở thành công ty mà giống như là 500 triệu đô hay là 1.000 gọi là, thì lúc đó thì nó lại khác. Nó phải đòi hỏi rằng là không thể nào mà cứ bao nhiêu thứ lại đi lên một mình cái người CEO đó để mà ký tá nữa. Thì họ phải học lại cái cách giao quyền, họ học lại cái cách thức mà họ phải tin người ta. Đúng rồi, niềm tin, đúng không ạ? Phải tin và giao quyền. Phải tin, phải giao từ quyền chứ làm sao làm mình được. Em thấy cái khó nhất trong lúc mà chuyển giao từ việc mà một lãnh đạo đang là người kiểm soát và quản lý tất cả mọi thứ, ký tất cả mọi thứ, cho đến lúc giao quyền và niềm tin, thì em nghĩ là cái niềm tin đấy nó sẽ không phải là có được xây dựng được 100% ngay lập tức, và mình cũng phải tạo cơ hội để cho những người mình được giao quyền họ có quyền thất bại trong một cái hoặc là có quyền làm sai trong một cái không gian nào đó, không gian an toàn, phải có không gian an toàn để thất bại hoặc là làm sai. Còn nếu như mình giao quyền và mình kỳ vọng là người ta sẽ làm được như mình ngay lập tức thì rất khó. Và cái chuyện giao quyền hay là cái chuyện tin cậy hay là chuyện tin tưởng hay là tạo ra một cái không gian an toàn thì nó đều bắt đầu từ cái người CEO và người founder. Nếu mà bản thân bây giờ mình sẽ phải thật ra trong những cái khóa huấn luyện các cái CEO của các công ty hay CEO founder bên Giang, họ sẽ không được dạy về cái việc là giao quyền là như thế nào hay là làm sao để tạo niềm tin cho đội ngũ. Nhưng mà họ sẽ học và họ sẽ phải tự khám phá bản thân họ rằng là qua những cái khóa huấn luyện để người ta thấy rằng là cái điều gì mà anh lo sợ khi mà anh giao quyền, cái điều gì mà nó khiến anh không có tin vào cái việc mà đội ngũ của mình để mà anh không dám giao quyền, và cái bức tranh tương lai nó sẽ xảy ra như thế nào nếu như mà anh cứ tiếp tục không giao quyền, chuyện gì nó sẽ xảy ra. Và nếu như mà cái bức tranh ở tương lai của công ty này mà mình giao quyền thì chuyện gì nó sẽ xảy ra, rồi anh chọn đi. Nếu và đứng trong cái mục tiêu mới mà nếu như mà để đạt gọi là tỷ đô hay là triệu đô, liệu rằng anh có làm một mình hoài, anh ôm hoài anh đạt được cái chuyện đó hay không? Giang tin chắc là không ai nói rằng là tôi có thể làm một mình và gọi là và không cần phải giao quyền cho ai mà tôi vẫn đạt được 1 tỷ đô đâu. Vâng. Ruby rất là tâm đắc như chia sẻ của chị Giang về việc là lãnh đạo phải luôn làm mới mình, học cách để giao quyền, học cách để tin vào đội ngũ của mình. Và cái phần chia sẻ của chị Giang thì có khiến cho em nhớ tới một câu nói của Tổng thống Obama. Mấy năm trước em có tham dự một cái event mà có Tổng thống Obama. Ông có nói là thực ra vấn đề của rất là nhiều
tổ chức hay là ở tận cái tầng quốc gia hoặc là đa quốc gia đi, thì đó là những người ở trên lãnh đạo, họ tư duy của họ không chịu thay đổi. Thì đấy là vấn đề lớn nhất. Chứ thực ra có rất nhiều những cái vấn đề mà mình hoàn toàn có thể giải quyết được nếu như mình chịu thay đổi bản thân, chịu làm mới tư duy giải quyết vấn đề của mình. Thì nó rất là similar, rất là giống với lại câu chuyện chị Giang vừa nói tới. Mặc dù nó ở mức độ về doanh nghiệp, nhưng bài học và lãnh đạo thì nó cũng xuyên suốt, cấp quốc gia hay là trong doanh nghiệp, đúng không? Có một vài câu hỏi của khán giả của Vietcetera có gửi tới chị Giang. Trong đó có câu hỏi đầu tiên, thực ra 2 câu hỏi giống nhau, khá là giống nhau, của bạn Hoàng Thị Kim Dung là Associate tại quỹ đầu tư mạo hiểm Genesia, và bạn Bùi Thanh Hùng từ Shaper Impact Capital. Thì các bạn ấy đều có một cái băn khoăn giống như nhau, đó là những cái startup founder hay những người lãnh đạo các startup thường ở giai đoạn mới còn sớm thì họ có 1001 các cái vấn đề cần phải quan tâm, từ việc là làm sản phẩm cho tới làm marketing, gọi vốn từ nhà đầu tư, nói chung là cơm áo gạo tiền hàng ngày, đúng không ạ? Và thường thì mọi người sẽ chưa quá quan tâm ngay tới việc là làm thế nào để thiết kế ra và nuôi dưỡng một cái văn hóa doanh nghiệp ngay từ lúc còn rất là sớm. Thì làm thế nào để các cái startup leader, những người lãnh đạo các cái công ty còn giai đoạn sớm, họ có thể chiêu mộ được nhân tài này, rồi giữ chân được nhân tài này, xây dựng được một cái văn hóa mà làm việc hiệu quả và giữ chân được con người. Thì chị Giang có thể chia sẻ góc nhìn của chị được không ạ? Cảm ơn câu hỏi của hai bạn. Và Giang đoán thôi nha, Giang đoán là từ cái câu hỏi của hai bạn thì có vẻ như là hai bạn đang nghĩ rằng là làm văn hóa doanh nghiệp thì tốn thời gian và phải cần thời gian chứ lộn. Em không nghĩ là chỉ có hai bạn nghĩ vậy đâu. Rất nhiều người đúng không? Rất là nhiều người nghĩ rằng là làm văn hóa doanh nghiệp thì phải cần có thời gian, đúng rồi, cần phải có tiền của, rồi cần phải, và có vẻ như là nói riêng gì không việc chiêu mộ nhân tài thôi rất là đắt đỏ rồi. Mà và cần phải có thời gian, rồi cần phải có nhiều tiền của, tại bây giờ mình cơm áo gạo tiền mình phải lo mà, làm sao mà mình lo về văn hóa doanh nghiệp được. Cái này thật ra là Giang đang muốn đặt ngược lại câu hỏi cho các bạn, đó là liệu các bạn có nhìn nhận là có vẻ như là các bạn đang nhìn là văn hóa doanh nghiệp và cái việc mà mình phát triển kinh doanh là hai cái việc tách rời nhau ra. Giống như là một bên là phải làm cơm áo gạo tiền kinh doanh, còn một bên là phải múa may quay cuồng, rồi xong hoặc là làm văn hóa doanh nghiệp là cái gì đó phải văn thể mỹ, rồi phải này nọ, rồi event rồi các kiểu, rồi phải tốn tiền tốn thời gian. Thật ra không phải. Cái đó là cái Giang cũng nói nhắc đi nhắc lại rất là nhiều lần đó, là cái đó là cái sai lầm trong cái việc mà mọi người định nghĩa về văn hóa doanh nghiệp á. Vậy thì định nghĩa đúng là gì ạ? Giang thì không có gọi là không có đúng và không có sai ha, nhưng mà đối với lại là Mekong Capital hay là đối với quan điểm của Giang mà Giang làm và tư vấn cho rất nhiều các công ty, văn hóa doanh nghiệp á, nó là bao gồm, gọi là nó bao gồm, trong đó nó có bao gồm gọi là bao gồm cái niềm tin của cái đội ngũ đó tới cái mục tiêu của công ty, và mục tiêu của công ty là tầm nhìn đó, và làm cái sức mạnh là một cái tập thể mà ở tất cả đó, ở mọi người đều có chung một cái mục tiêu và họ có chung một cái giá trị cốt lõi, một cái có giá chung, có nghĩa là có chia sẻ chung một cái bộ giá trị cốt lõi, mà trong bộ giá trị cốt lõi này nó có bao gồm những cái hành vi hành động cụ thể để mà giúp mình đạt được mục tiêu, thì đó gọi là văn hóa doanh nghiệp. Cho nên nếu mà nói ra là các bạn ở công ty startup hỏi bây giờ các bạn có văn hóa không? Có, đang có văn hóa đó. Cứ có người là có văn hóa, có người là có văn hóa, chính xác, cảm ơn Ruby. Có người là có văn hóa, và nếu các bạn là CEO founder thì văn hóa của công ty bạn nó chính là bạn đó. Cái cách thức mà bạn ra quyết định, cái cách thức bạn giao tiếp hàng ngày, nó là văn hóa của bạn đó. Nhưng mà bây giờ các bạn lựa chọn đi. Nếu như mà cái việc mà đầu tiên á, các bạn sẽ phải ngồi lại là các bạn muốn nhìn thấy cái bức tranh tương lai của công ty mình trong vòng 5 năm, 10 năm tới là như thế nào. Và liệu rằng cái con người hiện tại, cái giá trị cốt lõi hiện tại, cái văn hóa hiện tại, cái cách thức mà mình đang giao tiếp và làm việc với nhau á, với nhau nè, rồi với khách hàng, nó có giúp mình đạt được cái đó hay không? Nó có giúp mình đạt được cái gọi là cái việc mà trong cái bức tranh 5 năm, 10 năm tới hay không? Hay là nó phải cần thêm những cái gì mới nữa? Nó cần phải thêm về cái con người mới, cần thêm về những cái hành động, những cái hành vi gì mới trong nhân viên của mình, trong cách thức của mình nữa. Và nó bắt đầu từ cái người CEO và người founder.
Cho nên Giang nhớ là có một lần là một ai đó đã hỏi anh Tài cái câu hỏi này y chang như thế này. Bảo là anh ơi, nếu như mà hồi xưa mà Giang còn nhớ câu hỏi đó là anh ơi, nếu mà hồi xưa anh quay lại là anh có làm về văn hóa doanh nghiệp hay là sớm hay không, mà lúc mà cơm áo gạo tiền chứ có. Anh Tài trả lời một câu: ổng hồi đó mà tôi mà làm sớm chắc giờ này là tôi còn đạt nhiều hơn nữa rồi. Câu trả lời quá hay của anh Tài. Tôi còn làm, nếu mà tôi mà làm sớm là giờ này chắc tôi đạt còn nhiều hơn như thế rồi. Thế thì em tóm tắt lại câu trả lời của chị Giang rất hay. Em tóm tắt lại đó là các bạn founder startup giai đoạn sớm thì làm càng sớm càng tốt, đúng không ạ? Theo đúng bước chân của anh Tài. Và nó bắt đầu từ bản thân cái người CEO và founder đó. Các bạn đấy, quay lại câu việc là innovation là sự sáng tạo bắt đầu bằng cái việc con người. Thì bây giờ cái người CEO và người founder đó họ đã sẵn sàng và sẵn lòng cho cái cuộc chơi mới, và sẵn lòng cho cái cuộc chơi mà mình làm, mình thay đổi, mình chuyển hóa và mình làm mới cái con người lãnh đạo của mình hay chưa? Và có một câu hỏi không có thuộc về chủ đề về con người, nhưng mà em muốn hỏi chị Giang cho vui thôi. Đó là nếu mà chị có thể có được một super power, tức là một cái sức mạnh siêu nhiên, thì chị sẽ ước có sức mạnh siêu nhiên gì? Câu hỏi trước khi chúng ta kết thúc cái chương trình ngày hôm nay. Vậy luôn hả? Chà, chưa bao giờ nghĩ đến cái việc mà gọi là một sức mạnh siêu nhiên. Có người muốn bay, có người thì muốn vậy hả? Có khả năng nếu mà Giang mà có sức mạnh siêu nhiên thì Giang muốn là Giang là một cái người mà có thể gọi là du hành thời gian, time traveler. Oh wow. Giang muốn có cái sức mạnh siêu nhiên đó. Tại sao ạ? Tại vì rằng là thực ra là chắc là nó cũng bắt đầu từ cái việc rằng là mình là con người, Giang cũng là con người khá tò mò và lại rất là trân quý những cái khoảnh khắc và những cái trải nghiệm. Thì nếu mà Giang có cái sức mạnh siêu nhiên đó, Giang nghĩ rằng là Giang có cái khả năng để mà Giang có thể quay ngược lại thời gian vào những cái moment và những cái hạnh phúc, những cái khoảnh khắc trong cuộc đời của mình để mà mình có thể chìm đắm lại một lần nữa. Và đó là cái việc mà nó liên quan tới việc rằng Giang rất là trân quý những cái kỷ niệm hay là những cái moment, những cái trải nghiệm, những khoảnh khắc trong cuộc đời này. Và liên quan tới cái yếu tố tò mò, tại sao là time traveler, mình muốn đến tương lai. Muốn đến tương lai là đi lên thật là nhanh đến ngày 31 tháng 12 2025. Lúc đó Mekong Capital chúng ta, lúc đó mọi người đang celebrate cái gì, đang ăn mừng như thế nào, các công ty của mình ra sao, chứ không phải để coi trong ngày mai sổ số là bao nhiêu mình mua vé trước. Không. Ok. Time travel là một time traveler, sức mạnh siêu nhiên là chị Giang mong muốn có. Chúc chị một ngày nào đó sẽ đạt được sức mạnh đấy trong vòng 5 năm nữa, 4 năm nữa chị sẽ tới 2025. Cảm ơn chị Giang đã dành thời gian đến với chương trình Vietnam Innovators. Câu chuyện về con người và văn hóa chắc là câu chuyện mà có thể mình ngồi với nhau mấy ngày cũng nói không hết. Và những ngày hôm nay thì thực ra cũng có rất nhiều những viên ngọc quý, những cái điều hay và thú vị từ câu chuyện mà chị Giang chia sẻ. Và hy vọng là các lãnh đạo doanh nghiệp, hoặc thậm chí không cần phải là lãnh đạo doanh nghiệp, mọi người làm việc trong một doanh nghiệp thì sẽ đúc kết được một số những bài học thú vị về con người cũng như về văn hóa để có thể áp dụng vào trong chính công việc của mình. Hy vọng được gặp lại chị Giang sớm trong một chương trình tiếp theo. Cảm ơn Ruby rất nhiều và cảm ơn Vietcetera đã cho Giang các cơ hội để mà chia sẻ những cái câu chuyện về Mekong, về các công ty cũng như là cái triết lý đầu tư của Mekong. Và cuối ngày rồi nó chỉ là cái sự lựa chọn của mỗi người, của mỗi doanh nghiệp. Và đó là cái việc mà, còn cái việc mà lựa chọn là mình đầu tư vào tầm nhìn, vào con người và văn hóa, thì Giang tin là đến giờ phút này nó vẫn là sự lựa chọn của Mekong. Cảm ơn chị Giang đã dành thời gian cho chương trình. Và cảm ơn các khán giả của Vietcetera đã dành thời gian lắng nghe cuộc trò chuyện ngày hôm nay trong chương trình Vietnam Innovators. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.